Ready? Okay, we're ready. Coming live Friday night from Rosemead, California. Saturday night. Oh, thank you. Last week, folks. This is the last week. Tuần cuối cùng. Cuối cùng đất. One more week of torture and we'll be free. Okay, how's everyone? It is out. I see people, there are few people to stick around. Càng ngày càng ít người. Even the old Chan master can't take it. That's the first. Mấy cái ông thầy già không chịu ngồi nữa. He's knocked out the last hour or so. It's grueling because, you know, in the future, nói cái gì biết trong tương lai. In a few years, word should spread around that more people will come to the Chan Chi. Khi mà người ta biết rồi cái giá trị của thiền thất này, nhiều người sẽ đến. Xin cụ ni la. For the wonders, hello Susan. For the wonders it does to you. It recharges your battery, tại vì cái nó lợi ích lớn lắm quý vị, không thể tưởng được. Nó sạc lại điện quý vị. It cleanses your system. Nó tẩy sạch mấy cái vi khuẩn trong cái cơ thể quý vị. You know, it cleanses, it takes care of the problems that even doctors and nothing can detect right now. Nó chữa những cái bệnh mà quý vị không thấy được, không ai thấy được hết. Okay. And you can tell that it does wonders because, tại sao quý vị biết nó đang hoạt động như vậy? Tại sao? Because the body is aching. Tại vì cái cơ thể nó đang rên. And this is one thing you will notice. The more advanced you become, quý vị sẽ thấy này, cái trình độ quý vị càng ngày càng cao. It hurts. The hurt is deeper and deeper and deeper and deeper. Và cái đau nhất càng ngày nó càng vào sâu trong người mình. See what happens is this. Do you know that the illness, quý vị biết không? Cái bệnh của quý vị đó, it comes in shape of an onion. Cái bệnh của quý vị nó giống như cái củ hành. It's like an onion. And so whenever the doctor sees something, they take care of it, they peel out one layer. That's it. Bác sĩ mới thấy được, họ thấy được một lớp hành thôi. And then you need to keep on peeling and peeling and peeling. That's why if you have to keep up with your practice, bởi vì quý vị phải cần tiếp tục tu và tiến bộ. Tại vì mỗi lần mình tiến bộ như vậy, mình chữa cái bệnh ở trong của mình đó. So that's why every time you increase your samadhi power, you cleanse deeper inside. Okay? Càng ngày mình càng cái thân thể mình càng nó bớt cái bệnh ở trong đó. Okay? That's how you live longer and healthier. Bởi vậy cái việc sống lâu hơn và mạnh khỏe hơn. It's only one way. Có một cách thôi. If you don't do it, who's going to do it for you? It's your body. Cái việc không làm, ai làm bây giờ? And that's why in the future people realize that trong tương lai quý vị sẽ thấy all these ladies there will now say, oh no, not for me, not for me. They're the one who lines up first. Mấy cái bà mà hiện bây giờ nó tôi bận quá, con bận quá thầy, con cũng biết tôi nói con bận, I'm too busy right now, I'm too busy making money. And they'll be the first one to line up and say, Master, you know, I want to sign up for it. Why? Because common wisdom would be such that the Chan Chis are the time for self-healing. Từ từ quý vị sẽ thấy rằng cái thiền thất là một cái pháp môn để mà tự chữa bệnh. And we must do it. Mà chúng ta phải làm periodically because we get sick. Tại vì chúng ta mỗi ngày cái cơ thể nó hoảng thêm. That's why periodically you have to go and fix yourself. No differently than my van
Every 10,000 miles, I go to a dealer and they take care of it for me. I don't have to worry about it. Giống như cái xe của thầy vậy. See, great master seems to, you know, look how handsome he is. The guy is, see, just like my van. Every 10,000 miles, I need to bring it in for maintenance. Giống như xe thầy á. Cứ 10.000 mile là phải vào để mà nó điều chỉnh lại. Same thing. You need to have regular maintenance on your body. Cái cơ thể cái gì cũng như vậy đó. If you don't, it's going to break down at the wrong time when you need it most. Mà cái gì không có dưỡng nó, như vậy thì ngày nào đó nó sẽ hư mà trong lúc nó dưỡng muốn. Okay, chỉ cần nó bị hư. Okay, any questions about that? Okay, and I know, and you should be so proud that you are part of this tradition we're trying to build here in the U.S. for people to realize that you must attend Chan Qis because for your own sake, for your own health, mental as well as physical. Thành quý vị biết không, trong tương lai quý vị sẽ thấy là cái pháp môn thiền thức này là một cái phương pháp cần thiết cho tất cả mọi người để quý vị duy trì sức khỏe của cái cơ thể và cái khỏe của tinh thần. Okay? It's not for everyone, không ai làm được đâu. For most people, especially the Catholics, những cái người mà công chúa giáo. Now he's not here, we can badmouth him. Có mặt ở đây thì khen, không có mặt ở đây thì về nói xấu. Yeah, master, you know, wishy-washy. After 3 years, there was no single lecture, he was quiet. They don't realize how important it is to cleanse yourself. Quý vị phải biết cái tầm quan trọng cái đó. Because it prolongs your life. It improves your quality of life. Can you translate for Susan, please? Is that okay? What? Susan, yeah, this one there next to you. Yeah. Okay. Now the old woman is yawning like, can you speak that, master? I'm busy. I have to go back on my Chan Qi, the old woman says. Cái bà cụ ngáp lên ngáp xuống. Nói trong thầy nói nó nhảm thôi, mà cái là bận rồi, nó ngồi thiêu rồi, nói phí thì giờ của tôi. Hello. Hello, babies. Hả? Sao? Ngáp nước mắt hả? Cười nước mắt hả? Ngáp là tốt. Sao ấy? Okay. Does anyone have any? I'm serious. You know, people will find out. People will tell each other that they need to come and heal. And người ta sẽ đồn nhau, ta biết là chịu khó mà. You know, 1, 2, 3 days, even longer. It does wonders for you. Nó tốt cho quý vị đấy sao? Okay, it's for the very privileged, and again, let me remind you, it's really for the very blessed who are able to really believe it, because it's against common sense. Con người có phước mới tin những chuyện này, tại vì cái này nó đi ngược lại cái y khoa, nó đi ngược lại mấy cái người khoa học gia. It goes against all regular medical and science. You know, they don't know about this. Họ không biết được. Okay, but just like everything else in Mahayana, we produce results. We let results speak for themselves. Như tất cả trong pháp đại thừa chúng ta đó. Kết quả. I mean, it's American. American Mahayana, we show results. We don't talk about it. We just produce results. Suy nghĩ như vậy, mình làm kết quả thì tự động người ta tin. Mình cần khoe khoang. You need to advertise. You need to brag. You need to whatever. You know, that's always been Mahayana approach. Bây giờ đại thừa như vậy đó, làm kết quả thôi, nói âm thầm làm, we work, and then we produce results. Okay, all right. Any questions or comments tonight?
You know, the old lady is in a hurry, so speak quickly. Yes, Shana. You forgot the question already? Oh, no. I warmed you up for 10 minutes and you forgot the question? The same question to ask. Yeah, you should ask, questions in public so that everyone... Saying that, what bothers us the most probably is our problem too. And I was wondering why is the reason that we get bothered by the same type of person that has the same kind of problem. Okay, let me translate the English for her. Sorry, I'm speaking Korean right now. She asked that, why is that? I told someone that this person that really you hate so much, it's just the same as you are. Right? Cô này cô hỏi, tại lúc trước thầy có nói á, nó nói tại sao cô ghét cay ghét đắng một cái người đó, mà thầy nói cô ghét cay ghét đắng cái người đó là người thiệt hay người đó là giống như cô chứ không khác gì cô hết. Cô hỏi tại sao như vậy? Tại sao như vậy? Why is that? Cười, cái nhỏ cười. Khỏi dễ sợ. Yes. Tại sao thầy già? Tại sao cái người mình ghét đắng với cái đắng là người giống mình nhưng người khác như mình hết? Mình cần thù người đó cần giống mình chừng đấy. The one you hate the most is just like you. Oh, and then Yes. additionally, when one of the scientists used to tell me, Yes. I used to hear it. Yeah. And I tried to really listen open-minded, but it used to bother me to like, how dare you say that I'm just like her? This is so upset. It made me upset. Yeah. But then later I started to see that it's true. Why is it true? That I see that I have the same problem, and then when I see a reflection in another person, it bothers me. But then I don't know why what they were thinking. Cô nói từ từ á, từ từ cô mới thấy là khi ra cô từ đầu cô nghe cái câu nói cô rất là giận. Sau này cô nghe từ từ cô mới thấy thiệt ra là đúng, và vì cô mới thấy rõ ràng là những cái mà cô ghét hay ghét đắng thì là cái tật xấu của cô luôn nữa. Okay. There you go. You answer the question. You answer your own question. Từ đầu trả lời đấy. Okay. Yeah. Thank you, Xian for bringing those beautiful to keep the boys and the girls occupied, and noisy. Yes, that's okay. We shorten the lecture. Yes. It turns out that I'm not sure why you hate someone so much. Thế nó thì cứ vì thế vì ghét đắng như vậy. I'm not sure. There's so many reasons why you hate someone so much. Thì cái vì thù ghét người ta là có một lý do rất là thâm sâu. It's very profound reasons. It's very profound reasons why you hate someone so much. The same kind of person. No, it's karmic. It's karmic. It's karmic reason. Thường mình thù ghét một người đó là tại mình có cái lý do, cái nhân duyên của đó. Nhưng là Devadatta, như ngài Devadatta đó, this is the Buddha's arch enemy. Đó là tại vì ngài Devadatta là kẻ thù không đội trời chung của Đức Phật. Devadatta is when Shakyamuni Buddha came to this world, khi ngài Phật ca mà hiện ra thế giới này, Devadatta came too, and he was a cousin of the Buddha. Hồi đó ngài Devadatta là ông em cùng cha các mẹ cùng họ hàng với Đức Phật, hoàng tử luôn. They're a family. Okay. And so when the Buddha became the Buddha, Devadatta also shaved his head, became a monk. Từ lúc đó khi mà Đức Phật thành công thành đạo đắc đạo rồi ấy, thì Devadatta cũng là xin xuất gia luôn nữa. And he practiced under the Buddha very, very rigorously. He did so many chanties.
I think. Thì hồi đó ngài Đề Đạt Đa tu hành rất là tinh tấn. And one day he says his purpose is that he wants to become better than the Buddha, beat the Buddha. Và ông Đề Đạt Đa là muốn qua mặt, vượt qua mặt ông Phật. So he worked so hard, and he tried to have killed Buddha so that he's the only remaining monk who is worthy to be a Buddha. Ngài còn sai người xuống vua đi giết Đức Phật để mà ngài còn người duy nhất mà có thể cái trình độ cao. So at that time, Devadatta and Buddha were the same. Hồi đó ngài Đề Đạt Đa với công phu, còn ngài Đề Đạt Đa với Phật là ngang ngửa nhau, almost the same. Okay, and that's why. And the reason Devadatta, you see, so it tells you right there that when you hate someone so much, thì quý vị thù người ta một cái đáng như vậy, thì tự động quý vị trở thành cái người kia. You naturally become the same person you're hating. Because you need to know that person so well, so you find the best way to kill that person. Tại mình kiếm những cách mà phải hiểu người đó rất tường tận để mình biết cái cách mà tốt nhất để mà hạ thủ. That's a nature of hatred. Cái thù hận nó dễ sợ như vậy đó. When you have deep hatred, you naturally become the same person. Okay? You need to become that person in order to understand how to best kill that person, destroy that person. Thành cái gì mà muốn từ cái thù hận người ta đến cực điểm thì tự động quý vị sẽ trở thành giống như cái người kia để hiểu cái chỗ nghiệp của ta để có thể hạ thủ. Can you buy that? Yes or no? You know, like right now, for example, you know, like the U.S., we have so many enemies in the world, the Taliban, the IS and ISIL, and so on. Bởi vì như xứ Mỹ mình có rất nhiều cái người địch thủ, you know, Iran, Russia, nước Iran, nước Nga, Xô này nọ. And you know, and you notice that all these enemies use the same weapon, the same technique to hurt each other. Và những cái người địch thủ này họ dùng những cái phương pháp giống nhau để mà hạ thủ nhau. So the American is no different. They kill the same way as the IS group. Okay, và họ dùng những cái phương pháp ác độc giống nhau, không khác gì hết. They use the same thing. They're all killers. Ai cũng giết nhau ấy. Okay. Okay. So what happens is that so and then what happened to Devadatta and the Buddha, cái chuyện xảy ra giữa ngài Đề Bà Ra với Đức Phật is that it started with that hatred, the killing hatred. Nó bắt đầu từ một cái việc sát sanh. Anyone know how it got started? Hey boy, ai biết chuyện xảy ra long time ago, đời xưa đó. Okay, a long time ago. Xa xưa quý vị không thể tưởng tượng được. Trước đây lấy dễ sợ lắm. Okay. The Buddha had a brother. Hồi đó Đức Phật là còn người tại gia. He was a lay person. He had a brother. Okay. And when the father, who was very rich, okay, died, they left a fortune to the two of them equally. Khi mà ông cha nó giàu dễ sợ lắm, qua đời đó, mới để cái gia tài lại cho hai anh em với nhau. Okay. And so they love each other. Anh em thương nhau dễ sợ. They love each other dearly and live together. Okay. And one day the Buddha's older brother died. Was very sick. Ngày kia ông anh lớn của Đức Phật là bị bệnh nặng mà chết. Okay.
And this is a long time ago, so there's no chanchi at all, by the way. Từ xưa rồi, hồi đó không có cái thiền thất, pháp môn thiền thất này. You see? Just advertising. And so the older brother was very sick, so he called the Buddha's younger brother in and said, you know, dear brother, I'm very sick, and I don't think I can make it. I only have one son. Will you take care of him for me? Okay. Thì anh lớn mới kêu Đức Phật và nói bây giờ cái không xong rồi, chắc là anh chết rồi em ơi. Bây giờ con một con trai thôi, thì em phải thay mặt anh giúp cho nó, lo lắng cho nó. So the Buddha says, don't worry, dear brother. I hate to see you go, but I will promise I will take care of your son like my own. Đức Phật mới nói anh đừng có lo, em hứa với anh là em sẽ lo cho nó giống như con của em. So the old brother died very satisfied, and then he left a fortune to his son. Thì ông anh lúc mà qua đời đó, mãn nguyện qua đời và để lại gia tài cho người con của mình. So now the fortune between the nephew and the Buddha bây giờ chia đều ra là của người cháu, một nửa người cháu, một nửa của Đức Phật. And so one day the Buddha told his nephew, he's a teenager, about the same age as Anthony, by the way. Cháu nó mới mười mấy tuổi, còn trẻ tuổi. Đức Phật mới dụ nó, let's go, I show you a view that me and your father used to go and play here. Nó là cháu, giờ chú muốn dắt cháu tới cái chỗ này mà trước cha của cháu chú thường tới chơi với nhau. So he brought him to the mountain, dẫn đứa cháu lên núi, and to the place where he and his older brother used to come up and watch the scenery. Tới đó chỗ trước mà anh em với nhau dẫn nhau tới đó chơi đó. And he pointed out, he said, see nephew, how beautiful it is. Nó con cháu thấy không? Thấy cảnh nó đẹp dễ sợ. And nephew, wow, you're right, uncle. Thank you for bringing it up here. And then the Buddha said, you're welcome, son, and push it over the cliff. Thành đứa cháu nó khen, trầm trồ khen thì nói cảm ơn chú đã dẫn cháu tới đây. Ông Phật mới nói có gì đâu cháu, đẩy lưng thằng cháu nó rớt xuống vực thẳm, ngủm của tội. He died. So that's how the Buddha became the richest. He had all the fortune. Đức Phật giàu vậy sao? Okay. And because of that, vì như vậy, lifetime after lifetime, đời kiếp, guess what? The nephew was Devadatta. Thì cái đứa cháu đó là đứa trước là cái tiền thân của ngài Devadatta. And after that, lifetime after lifetime, đời kiếp, wherever the Buddha revolved in the incarnation wheel, bất cứ Đức Phật mà đi luân hồi tới đâu đó, Devadatta would immediately came. Thì ngài thì để Đại Phật Đà mới lập cái nguyện. Devadatta made a vow. He says, I'm going to get even with that man of his cruelty. Okay. Thì cái Đại Phật Đà đứa cháu đó mới thề, lời thề độc nó là tôi phải trả thù cái nợ máu này. And therefore, wherever the Buddha went, he also usually came along. Thành Đức Phật đi tới đâu, ông đi tới đó. So the Buddha became a merchant of pots. Thì hàng Đức Phật trở thành một cái vị thương gia bán mấy cái thau. He also became a merchant of pots. Thì cũng ông Đề Bạt Đa cũng trở thành một cái thương gia bán son, bán son. And then they came together and they killed the Buddha. Thì ông tôi cố gắng tìm cách để giết Đức Phật. And sometimes he succeeded, sometimes he failed. Trong cái quá khứ đó, nhiều khi là thành công, nhiều khi thất bại. And every time he succeeded, okay, the Buddha says, I will go back at you. Đức Phật nói, tao trả thù mày lại. That's why the blood never gets settled. Cái nửa máu này nó không bao giờ được giải quyết. That's why when the Buddha became a Buddha, Devadatta came along and said, I'm going to destroy you and your work. Lúc khi Đức Phật thành Phật đó, thành đạo đó, thì Devadatta mới là trở tới đó
để mà hoàn tất cái công tác là phá hoại cái công tác của Đức Phật. Okay, and that's why you see that's right there is a illustration of you become your worst enemies. Quý vị thấy cái câu chuyện các quý vị thấy đó, cuộc đời Đức Phật đó, chứng minh cho quý vị thấy rằng đó, cái người mà không độ trời chung của mình, người đó mình không khác nhau gì hết. Okay, hatred is a very very scary thing. Cái thù hận nó rất dễ sợ. Okay, and that's why in Buddhism, the first thing we teach our people is do not kill. Thành Phật giáo chúng ta dạy mọi người là không nên sát sinh. Do not kill. It settles nothing. Nó không giải quyết được cái gì hết. It only creates a debt that is so difficult to resolve. Cái nỗi máu đó, nó rất khó mà giải quyết. You know, and that's why the world is so full of killing karma. So cái thế giới này nó sụp đổ. That's why the world will come to an end because of the killing karma. Cái thế giới nó sụp, nó sẽ bị hư hoại tại vì cái nghiệp sát đó. Okay. We don't let go. Cứ giết nhau, one person kills the other and kills back in revenge and kills back revenge, kills back revenge. Nó chồng chất nhau, cái nợ máu nó chồng chất nhau, không bao giờ được giải quyết hết. Okay, that's the scary thing about it. Unless you find a way to resolve it, let's say through Mahayana methods, it doesn't get resolved. Trừ khi quý vị dùng những phương pháp Phật giáo để mà giải quyết nó thì nó không được giải quyết, nó khó mà xóa được. This is why. This is the proof. The proof is that the world will come to an end because of these killing karmas. Cái bằng chứng là cái thế giới này đó cuối cùng nó sẽ bị hủy hoại tại vì những cái nghiệp sát này mình đã từng tạo, that we all have created in the past. Okay. Nó dễ sợ đó. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Master, as I cultivate, I get confused between the Buddhist meaning of compassion compared to being emotional. Before, if I see someone is in a really sad situation, your emotion works and you feel sorry for that person. Right. But after I start cultivate, I understand that person, why that person is that sad. But I don't feel that emotion that I felt before. How is it different from compassion? It means you have no compassion whatsoever anymore. I'm worried. Cô nói tương tương của tôi mà lần cô thấy tôi khổ, cô thấy thông cảm, cô thấy tội nghiệp. Bây giờ cô không thấy tội nghiệp nữa, thì nói nó có nghĩa là cô càng ngày cô còn không có cái lòng từ bi. It's only for the Koreans that have this problem. We Vietnamese, we don't have this problem. The Chinese don't have this problem. Người Đà Hàn có vấn đề thôi, người Tàu, người Việt Nam có vấn đề, right? Am I correct? The more we cultivate, the more compassion we become, right? Phải không? Càng ngày mình càng tu, càng ngày mình có từ bi. Is that right, Hữu Chính? 我们最越多修行的，我们越有慈悲心，对不对？是 only a current issue. Or maybe this woman has a problem too. Koreans are known to ask hard questions. That's why we should not encourage these people. Những người Đà Hàn hỏi chung với mấy câu hóc búa không à. Mình không thể khuyến khích người ta hỏi những câu hóc búa như vậy được. They ask hard questions. They like to ask hard questions.
Well, I leave it to Ngô Chiến to answer such a question. Tôi để thầy Hiền Trì thầy trả lời cho. Hiền Trì, he's thinking. He wants to go like this, but there's no hair left. Sao vậy? Sao kỳ vậy? Có thể là ông biết về rõ là con thấy rõ hiệu quả. Con thấy cái người kia họ như là cho nên không có việc như lúc trước nữa. He says, do you eat a lot of kimchi during the day? During the week? Huh? He says, do you eat a lot of kimchi? No, you don't eat kimchi anymore? I eat Vietnamese food every day. Now you go on the Vietnamese. That's not right. I eat rice these days. I don't know if I was Chinese or Vietnamese. You're Korean, don't forget that. It's insulting. Just because you eat Vietnamese food doesn't make you Vietnamese. Trust me. Make you more Chinese. Here's the reason. Okay, first of all, before when you see people suffering, you feel for it, right? Lúc trước khi mà trước khi tu đó, mình thấy ta khổ, mình thấy cảm động, right? The Buddha did too. You know, Đức Phật cũng vậy luôn nữa. Did you know that? He was a prince, and then he has he's a Devadatta who is also his cousin. Remember? Lúc đó Đức Phật làm hoàng tử nhỏ nhỏ, rồi ông Devadatta cũng là họ hàng luôn. So they were shooting arrows, bow and arrows, and Devadatta was very good. You know, whatever the Buddha did, Devadatta was also excellent. Đức Phật và Devadatta ngang ngửa nhau, không ai thua ai hết đó. So what happened is that the old woman is back. Okay. And so a bird flies by, and Devadatta pulled up his arrow, bow and arrow, and shot the bird down. Thì Devadatta thấy con chim bắn, giơ con bắn phúc, trúng chim rớt xuống. Okay. And Devadatta said, "Wow, look, Gautama, how good I am." Devadatta khoe. Đức Phật came over, picked up the bird, and the Buddha said, "I felt so sad." Tâm Đức Phật nó nức nở, khổ sở, thấy con chim chết mà đau khổ. Whereas Devadatta is so happy. Devadatta thì rất là sung sướng. Okay, so you see, there used to be like compassion like a Buddha. Okay, thì cô người Đà Hàn này, okay, có cái lòng thương xót người ta như lúc trước Đức Phật có. Okay, and then you started cultivating, rồi bắt đầu tu. Now you see that and you not moved anymore. Bây giờ thấy cái chuyện đau khổ nó không có đồng tâm nữa. Why is that? Samadhi power, tại cái định lực. When you have samadhi power, you don't move as much. Your mind is not up and down as much. Okay. Khi cái việc có định lực á, ok, tôi cụ đi về hả? Okay. Yeah. So when you have samadhi power, your mind is not going up and down as much. Okay. Cái tâm cái gì nó không có dao động như lúc trước nữa. Is that correct? You're not as angry at your husband as you used to be. Yes. Not just compassion, just anger as well. Người nói cho hai cái cô này á, đối với chồng cổ, con không có giận cùng chồng cổ mình dữ như lúc trước nữa. Cô nói đúng. That's samadhi power right there. Because before the anger is this up and down, now the anger is smaller. The change is smaller. Before it's like this. Now it's like this. And you get higher, it's going smaller and smaller and smaller and smaller and smaller as you progress. Càng ngày cái định lượng nó càng cao thì mình càng lên xuống nó càng ít. Okay? That's natural, nó tự động.
So it's safer for your children to approach you. Thằng con cái nó tới gần nó rất sợ. Okay? In fact, you know that animals are not as fearful of you. Thì quý vị biết không? Mấy súc vật nó bớt sợ mình nữa. Animals. That's right. It's no threat to them. Mà mấy súc vật nó biết mình, nó không sợ mình nữa. They're not afraid anymore of you anymore. Okay? Because you are more peaceful. Your mind is more peaceful. Cái tâm cái gì nó yên hơn. Okay? Your children are not as scared of you anymore. Nó không sợ mình như lúc trước nữa. Really serious. Okay? Doesn't mean you less compassionate. Có nghĩa là mình bớt mình thiếu từ bi là không? Not at all. You still are as compassionate, but you display it differently. Instead of saying with emotions, you're not as emotional, but it's the same thing. But the display is different. It's not agitating you as much as before. That's all it does. Thành cái tấm từ bi nó không đổi, quý vị biết không? Không có đổi thế nào hết đó. Nhưng đều cái cách mà nó bộc lộ ra nó đổi thôi. So the way the compassion manifests changes because it has less variations. Okay, that's agitation, but it's still the same as before. Được cái tâm mà nó không đổi thế nào hết đó. Yes. Share an example. I think I understand what she was talking about. My sister, my sister, before that, like, you know, I don't understand because I don't have the temple. I don't understand the Dharma of the Buddha. Even though we pray at home, but I remember that when my mom passed away, we all were like, it's natural for us to cry and you know, like really emotions, you know, right. And everything. Right. But only my sister was calm. the one calm, but she stopped praying like Amitabha. She tell us, you know, Amitabha, Right. you know. Right. And then when you cast them out and do the 49 things, then we understand that you don't want she's goal is sad, you know, but you want her to go feel that like don't want her to like feel sad for us, like we cannot. Attached to you, yes. Yeah. But I thought that was something that I never seen before. I think that's where it becomes compassion. It's not that she don't care, that she knows my mom, but so I keep, you know, coming out too. But she said, "Stop praying. We all need to do that right now for her." Right. That's compassion right there. It manifests differently. Before it manifests in the form of emotions. Now it manifests in the form of something that is more useful instead of wasting emotions. Does that help? Thì cô Nancy có kể chuyện khi mà trước đây nhà cô không có tu hành gì, ít tới chùa, thành không hiểu nhiều. Là khi mà mẹ cô có đời, gia đình họ quý bà mẹ dễ sợ, thương mẹ, cưng với mẹ dễ sợ. Khi mà mẹ qua đời đó, thì cả nhà ai cũng là khóc lóc khổ sở dễ sợ. Thì có một mình cô Quảng Ngân đó, là cô tới chùa của thầy. Cô Quảng Ngân nước mắt chảy ròng ròng, nhưng đều rất là bình tĩnh nói không, bây giờ mình phải làm cái này để lo cho bà. Như thầy nói cho quý vị biết đó, cái đó là cái sự khác biệt đó. Cái ai không thương mẹ mình, ok? Nhưng điều cô Quảng Ngân cách thương cô là khác. Thương là thương trong cái bình tĩnh, còn cái thương mà người ta không có cái tu hành, cái thương trong cái sự mất cái tự chủ, cái tình cảm nó làm mất cái sáng suốt mình đi, ok? Thành ra thầy cam đoan cái gì rằng cái cô Quảng Ngân lúc đó cái tình thương cô với mẹ cô đâu có ít hơn, thiệt ra nhiều hơn, nhiều mình thương một cách nó hữu hiệu hơn. So I tell you, you see, this woman is crying. Oh my God!
She's in a pure man. Why are you crying about woman? Cái bà này, see how emotional this woman is. Bà có tiếng cực lạc sướng thì mồ khóc, mình khóc cho mình chứ khóc cho bà như nữa. What are you doing crying for her? Cry for yourself. Cry for me. Khóc cho thầy này, khóc cho bà làm cái gì? Vô duyên, thầy nó khổ, bà được sướng chứ mồ. Your mother is so happy now. I'm the one who's suffering. Thành cái gì thế? So you see, so the calmness makes you actually is more compassionate than before. Nên là quý vị đừng có tưởng lầm cái mà bình tĩnh đó thực ra mình từ bi hơn lúc trước. Because now you think of a way to help. Bây giờ mình nghĩ cách mà hữu hiệu hơn để mình giúp người ta, thay vì mình khóc, mình mất cái tự chủ, mình thiếu cái sáng suốt. Okay? Does it help? Okay. So there's not just that, not just manifestation, không phải chuyện mình làm không mà. What is compassion then? Thì cái từ bi là cái gì? What is compassion? Yes. After some of the changes that I had, Mm-hmm. when I see people getting angry or judging, Mm-hmm. instead of like just see that as what I have been through, and just have understanding, like, you know, it's because I've been there. Yes. I have been there, so it's like when you talked about the monk at the CCTV that was haunted by the ex-wife host. So he was hiding at your room. Oh yeah. The 5 wives. Story, and then you said people were saying that he's a bad monk. Mm-hmm. When I heard that story, I felt for him. Mm. Because I have ghost problems. Ghost problems. They will I have totally understand him, and ghost problems. They all have ghost problems. I have ghost problems. Yes. Instead of that, he's bad monk, I was like, oh, I'm sorry for him. I totally understand how he felt bad about himself. Let me think about this ghost problem first. Okay, let me explain to you. Giảng cho quý vị nghe. Okay, that's the idea. Yes, it's the idea. But you don't explain it in the way that we Buddhist monks like to explain it. So let me rephrase it for you. What is compassion? Compassion is that to see people are suffering. Cái lòng từ bi là cái gì? Từ bi là mình thấy người ta khổ. So far so good. The two parts. You see people are suffering. Thứ nhất là thấy cái người ta khổ. Let's say they're sick, họ bị bệnh. They lost someone they love, họ mất một người họ thương yêu. They're suffering, họ đang khổ sở. Right? And now the second part is that you can't stand it. And you try to remove the suffering, their suffering. That's what compassion is about. Thì cái phần thứ nhì là quý vị thấy người ta khổ, quý vị chịu đựng nổi, quý vị tự động tìm cái cách để mà gỡ cái khổ người ta. Nó gọi là từ bi. It's not compassion unless you can't stand it and you try to remove it. Try to help. Okay? Mình thấy nó khổ, mình chịu không nổi, mình phải giúp người ta cho được, để gỡ cái khổ cho người ta. That's compassion. So far so good. You see that so you see the suffering. You see how bad people feel. Mình thấy người ta khổ sở. You have to see it. Okay, so you still see it, right? Cô này mặc dù cô định lực cô cao hơn, cô vẫn thấy nó khổ thường. Okay, you still see it. So you still meet number one criteria. Thứ nhất là mình thấy nó khổ, mình vẫn còn thấy như thường, right?
Now the second part, how do you resolve it? Before you are emotional. Lúc trước á, cô này cô bị tình cảm, nó dao động. Now she's calmer. Now the way you try to relieve is more effective than before. Thì cái cách mà cô mà tròn mà giải quyết cái đau khổ người khác á, nó sẽ hữu hiệu hơn. Tại cô ít bị dao động hơn. So by definition of compassion, she tends to be more compassionate. If she weren't Korean. Thành ra nếu như thành ra thường nói cho một cách khách quan nói là thường người ta tu càng ngày ta càng thêm từ bi hơn, tại vì cái cách ta giải quyết cái khổ người ta càng ngày nó hữu hiệu hơn. They know better how to resolve it. Therefore, naturally, we become better. We become more compassionate, not less compassionate. When we practice chant, chúng ta tu pháp môn này là tự động càng ngày mình càng từ bi hơn. Yes. I think I didn't realize, now I understand about compassion, because I thought I was less compassionate compared to prior to cultivation. But for example, yesterday there was an incident that my younger sister was very upset at my dad about his driving. She doesn't want him to drive. And she was very upset, and she was sending me all this text message and everything. I could see clearly she was very, very upset. I guess I was wise enough to listen to her, because I knew that at the time I need to listen to her because she's so upset. She wants somebody to listen. Right. So I choose to listen, and then I side with her, kind of made her feel calm down. So I guess that's the act of compassion. Yes. Yes. If you didn't listen to her, you didn't empathize with her, she has no way to blow up steam. Okay? It's called empathy. It's so important to empathize with people when they're suffering. That's compassion right there. Cô này cô kể ngày hôm qua em gái cô là giận với cha cô dễ sợ, tại em gái cô không muốn cha cô lái xe mà cha cô không nghe lời. Cô em gái giận dễ sợ, nổi khùng lên. Cô này mới tới cô nói là cô trước khi cô làm nhé, cô là lắng nghe cô em gái than phiền để cô kia bớt giận. Để cái đó là cái lòng từ bi đó, là mình giúp người ta bớt cái giận. Okay? Ta bớt cái khổ, cái giận là cái khổ. Okay? Alright? By the way, the Mahayana we teach is based on compassion. Mà quý vị biết không, cái pháp môn Đại thừa chúng ta tu này á, là nó dựa trên cái lòng từ bi. Okay? It's more important to us. I keep on telling my students, thầy dạy những cái người đệ tử thầy đó, I don't care that much if you are better, smarter. Thầy không cần biết cái gì sẽ trở thành giàu hơn, thông minh hơn. You have success hoặc cái gì thành công. Okay? What's most important to me is you become kinder and more compassionate. Cái chuyện quan trọng nhất đối với thầy càng tu phải càng trở thấy mình từ bi hơn. Cái đó mới thiệt sự là cái dùng ý, cái mục tiêu của cái tu hành của cái Đại thừa chúng ta. This is the purpose of my teaching you Mahayana. Okay? Because I know a lot of my students, they're very smart. Học trò thầy thông minh giỏi, they're very talented, rất là giỏi, you know. But that's not the purpose of cultivation. Cái đó không phải là mục tiêu của cái tu hành. Okay, you know, because compassionate and kindness, tại vì cái từ bi này đó, is an asset you will have for the rest of your life, future lifetimes until you become a Buddha. Tại vì cái lòng từ bi này á, là một cái bảo vật, cái của báu mà quý vị sẽ có, mà quý vị sẽ sử dụng nó cho trong tương lai, những cuộc đời kiếp trong tương lai cho tới khi quý vị thành Phật được. Whereas the money you make, mà là cái tiền mà quý vị có ngày hôm nay, you can't bring with you beyond this lifetime. Cái tiền như quý vị có ngày hôm nay đó, không thể nào đem theo cái kiếp sau được. It's impossible. Okay?
You can't. No matter how much you have. Thì có bao nhiêu cũng đem theo không được hết. Cái quan trọng nhất là cái từ bi, because the kindness of compassion is considered one of the greatest assets in your blessings, one of your bigger blessings. Những cái người mà từ bi là những người có phước báo rất là lớn. You need a lot of blessing before you become kinder and more compassionate. Phải có phước báo rất lớn mới trở thành từ bi được. That's the idea behind it. Okay? Yes? Does it help? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Khác không? You know, like I look at this old lady here. The old ladies here. Nhìn mấy cái bà cụ lớn tuổi đó. You know, you don't realize it, but in their generation they suffer so much. Quý vị không biết cái đời của mấy bà cụ cái ngồi đây đó, họ khổ dễ sợ. You know, they suffer through war and through poverty. Họ cực khổ lắm. Họ sống sót qua những cái chiến tranh, qua những cái nghèo khổ. Okay, I grew up, you know, in an environment where I know what poverty is like. Okay, thì sống trong cái lúc mà lớn lên đó, thấy cái nghèo. I live in poverty as a monk. Người xuất gia thì nghèo, sống nghèo dễ sợ. And it's a very difficult thing to do. Nhưng khó dễ sợ lắm. And you know, and you know, we see these suffering, these people, you know, that thấy người già này, you don't know how what they had to endure in terms of suffering. You cannot imagine. Cái vị không thể tưởng tượng họ khổ chừng nào. You cannot imagine. Okay, and that's why the Buddha can see all this suffering. Đức Phật thấy những cái khổ sở của những cái chúng sanh như vậy. And that's why he devised something called Mahayana to help them relieve the suffering. Thì ngài mới tạo cái pháp là pháp đại thừa để giúp những cái người này giải cái khổ những cái người này. Okay. Okay. And the more these people cultivate, the more they too become more compassionate. Thì các bà cụ này càng ngày càng tu, họ sẽ từ bi hơn nữa. So what we hope to do for them is to send them to the Pure Land, so that they no longer have to suffer ever. Thành cái Phật pháp mình á là giúp cho mấy bà cụ này á về Tây phương Cực Lạc để họ không bao giờ khổ nữa, không bao giờ. Enough suffering for them. That's a beautiful thing about the Pure Land in Mahayana. Cái đại thừa mình nó dễ sợ như vậy, là có cái pháp mình khiến người ta không còn khổ, không bao giờ khổ nữa hết đó. Tưởng tượng như vậy, think about it. Không bao giờ khổ nữa. Mẹ của con bây giờ không bao giờ khổ nữa hết. Sao cười sao mà khóc, dụ duyên lặng xẹt. I told her, why are you crying? Your mother will never ever know suffering, ever. Tuyệt vời như vậy. So that's, you know, that's and then there will be a time, and in the future, they also will say, I want to help others, come back and help my family. Tôi muốn trở về lại giúp con cháu của mình. Okay, so that they also no longer have to suffer. That's the Mahayana Pure Land. Your mother will come back and say, I want to help the people who are connected with me, related to me, so that they no longer have to suffer. Trong tương lai bà cụ sẽ tới một trình độ nào đó, khi mà chuẩn bị rồi, Đức Phật A Di Đà sẽ gửi bà về lại đây để giúp quý vị lại. They send these people back, these old women back, you know, to help their family and loved ones, để giúp những cái người thân yêu của họ. Okay, so that's the Mahayana is a dharma of compassion for all around, for people who benefit from it. Những cái người mà hưởng cái pháp đại thừa này đều là trở thành từ bi đâu nhé, tự động. It's a wonderful, wonderful dharma. Okay.
That's why right now I don't mind if you only think I don't want to go to the pill. Nó bây giờ cụ chỉ muốn đi tới phương cực lạc thôi. I understand that. Để hiểu chuyện đó. But when she gets there, she'll be taught again. Okay, girl, I'll teach you, and then someday I send you back to help people. Rồi tới đó qua đó rồi Phật hay làm dạy khác. Bây giờ thầy chỉ khuyến khích đi thôi. Qua bên kia Đức Phật sẽ dạy. Này con biết không? Bữa nào Đức Phật sẽ gửi con về lại để mà cứu tụi nó. Hiểu không? Lo đi trước, and that's why it's a part of the picture is that they need to go first. We need to make sure they go. Mà phải giúp họ đi đó. Don't worry. The Buddha will help and take care of them. Phật sẽ lo cho họ. Okay? Alright, that's all I have for you tonight. Nói nó nhảm chuyện đó thôi. Because otherwise I keep on talking more, I'm going to start crying too. Đừng nói nhiều, cái đầu khóc nữa. How can you see? You see how attached they are to the mother. Thấy ba cái bụng con gái này, cái đeo bà, đeo yes. So I know how attached you are to your mother. Ai luôn thương mẹ mình, đúng không? Yes. After my mom passed away, I mean, I think I cried for 10 years. That's ridiculous. But that's before cultivation time. That was a dark age. Cô nói trước khi mà sau khi mẹ cô qua đời, cô khóc như 10 năm trời, thương mẹ nó. No, actually longer than that. Maybe like almost 15 years. 15 years. I don't know how long I will cry when my mother passes away. We'll see. We'll see. Okay. Well, good night, everyone. Okay. Let's leave on a positive note. Okay. That's, I close this for this for you. I practice the Chan Chi in order to develop a strength to be able to help these people, send these people to the healing. Như biết không? Thầy thì mấy thiền thất này là thầy cá nhân thầy thì vẫn luyện như thường. Tại tôi muốn phát triển cái sức mình càng ngày càng mạnh hơn để gửi nhiều người như họ đi hơn. Okay. I want to develop and make myself stronger and stronger every day so that I can send more people to the healing. Enough suffering. Okay. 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 Can I ask That's a all question? do that. Can you hear me? That's all you have to do that. Okay. All right. Good night, everyone. Thank you.